Trên bàn ăn, giám đốc không hề vội vàng bàn chuyện công việc, mà giống như một người bè trên tâm lý với Bạch Nặc. Và nhóm Phương Mạnh tán gẫu đủ chuyện trên đời. Cuộc trò chuyện chủ yếu để khách và chủ đều vui vẻ. Ăn no ăn ngon nhé, thích ăn thế sao? Đợi về đại đội rồi anh cũng sẽ làm cho em. Món ăn của vị đầu bếp này làm rất giống với hương vị chú đầu bếp nhà em. Ngày trước từng làm, đều cực kỳ ngon luôn. Có lẽ là cùng một thầy dạy ra đấy. Chẳng phải nói vị đầu bếp cấp 7 này cũng từ bên Cẩm Thị trở về sao? Không sao, chỉ cần hợp tác hôm nay thành công, sau này thiếu gì cơ hội đến ăn trực. Dạ vâng. Giám đốc nhà máy cơ khí đưa mấy người về văn phòng của mình. Thư ký đã sớm về trước một bước để chuẩn bị xong trà nước rồi. Cậu đúng là mượn hoa dâng Phật mà. Đây chẳng phải là thứ mấy hôm trước tôi đặc biệt gửi cho ông sao? Chỗ tôi có cái gì? Cậu nhóc nhà cậu lại không biết sao? Mấy loại trà cũ đó sao tôi nỡ lấy ra làm xấu mặt được? Gói trà này cậu tặng tôi, chính tôi còn chưa nỡ uống đây. Giờ lấy ra cũng là để cho đồng chí Bạch thưởng thức thôi. Cậu chỉ là người đi ké thôi nhé. Chú khách sáo quá à. Nặc nặc à, chúng ta đều là người nhà cả. Chú cũng không nói mấy lời vòng vo với cháu nữa. Nói thẳng luôn nhé, bản vẽ động cơ đó của cháu có thể bán cho nhà máy cơ khí không? Cháu yên tâm, về giá cả chú chắc chắn sẽ xin mức cao nhất cho cháu. Tuyệt đối không để cháu chịu thiệt. Đúng rồi, còn cả bản vẽ hệ thống giảm xóc xe nữa. Cháu thấy sao? Ngoài ra, cháu đối với bộ phận nghiên cứu nhà máy mình có hứng thú không? Phúc lợi đãi ngộ cháu cứ yên tâm. Vào làm là giữ chức phó trưởng phòng luôn. Lương tính theo kỹ sư bậc 9. Bạch Nặc cười lắc đầu. Chú à, hợp tác thì không thành vấn đề. Trước đây lúc cháu cải tạo động cơ cũng nhờ chú giúp đỡ, cháu đương nhiên không chọn nơi khác. Chỉ là cách thức hợp tác phải theo ý tôi. Giám đốc thấy vậy liền hiểu, gật đầu ngay tắp lự. Những ưu điểm của loại động cơ này tôi sẽ không nhắc lại nữa, chắc chú cũng rõ rồi. Vậy chúng ta hãy bàn thẳng vào cách thức hợp tác. Tôi không quản động cơ dùng ra sao, cũng không quản là bán ở trong nước hay xuất khẩu thu ngoại tệ. Cách hợp tác của tôi chỉ có một, chia hoa hồng. Thời gian cũng không cần quá dài, 5 năm là được. Bạch Nặc nói xong cũng chẳng vội bắt giám đốc chốt ngay, vì giá mua đất thì ông ấy có thể quyết, nhưng nếu là chia hoa hồng thì ông thực sự không có quyền này. Bàn xong còn phải báo cáo lên các cấp, xong quy trình nhanh nhất cũng mất 1 tuần. Không biết đồng chí Bạch muốn chia thế nào? Không nhiều, tôi chỉ lấy 3% thôi. Giám đốc nghe xong con số 3%, đôi mày hơi nhíu lại, mà đầy vẻ đắn đo. Khả năng tương thích của nó thực sự rất cao. Xe tải lớn dùng được, máy cày các loại cũng không thành vấn đề. Máy móc nông nghiệp cũng ổn. Có điều, nếu muốn cùng một mẫu động cơ mà lắp cho cả xe tải lẫn xe con, tôi nghĩ là giám đốc nhà máy cơ khí như chú chắc cũng biết rõ việc này là không thể nào. Nhưng nếu hợp tác thành công, tôi có thể thầu tất cả các dòng động cơ máy móc sau này. Phần cải tiến tôi sẽ lo hết. Vậy nên ý của cháu 3% này là tính cho mọi mẫu động cơ đúng không? Tất nhiên rồi, chuyện lớn như vậy mình giám đốc chắc chắn không quyết được. Nhưng cô cũng chẳng vội. Ông ấy đích thân dắt thư ký lái xe đưa 4 người Bạch Nặc đi sắp xếp chỗ ở, sau đó mới vội vàng lao đến nhà lãnh đạo. Tin hợp tác nhanh chóng truyền về. Giám đốc nhà máy không đợi thêm 1 phút, lập tức bảo thư ký đến nhà khách đón người. Đúng là việc gấp thì xử lý nhanh, hiệu suất thật đáng nể. Có điều, Bạch Nặc và Phương Mãnh đều hiểu rõ, chắc chắn là có sự tác động của mấy vị tiền bối trong nhà rồi. Đúng là vẫn câu nói đó, có người quen làm quan đúng là dễ làm việc thật. Bản thỏa thuận hợp tác này được phê duyệt nhanh quá. Đừng nói là giám đốc nhà máy cơ khí, ngay cả bí thư thành ủy thành phố Khai Nguyên cũng đều lộ rõ vẻ ngạc nhiên. Thưa bí thư, tôi cũng không ngờ tới bản thỏa thuận hợp tác này lại được thông qua nhanh như vậy. Tầm ảnh hưởng của Viện Nghiên cứu Cơ khí tỉnh ta cao vậy sao? Có liên quan gì đến mấy lao già khó tính ở viện nghiên cứu đó chứ? Họ ở cấp trên làm gì có tầm ảnh hưởng lớn như vậy? Chủ yếu là vì thứ này thực sự hữu ích. Cấp trên mấy năm nay vì sự phát triển nghiên cứu cơ khí của đất nước, các lãnh đạo ai nấy đều lo đến phát hói cả đầu. Giờ, khó khăn lắm mới có được một bước tiến lớn thế này, nên phải dốc hết sức để ủng hộ thôi. Chỉ là một loại động cơ mới, tôi nghe nói loại động cơ này chỉ hợp cho máy móc dân dụng, xe tăng hay máy bay, nhưng vũ khí chiến lược thì không dùng được. Cháu đấy, vẫn còn trẻ quá, nhìn nhận chưa được sâu sắc đâu. Cậu à, cậu đừng có mà úp úp mở mở với cháu, coi chừng cháu về mách lại với chị của cậu đấy. Cháu không hiểu thì cậu dạy đi, mau giải thích cho cháu nghe. Chỉ giỏi mỗi cái trò mách lèo, cháu cứ đợi đấy cho ta. Ta đây còn biết mách lèo hơn cả cháu đấy. Cháu tưởng đơn đề nghị mà tỉnh gửi lên, tại sao lại được duyệt nhanh như vậy à? Đó là vì người nghiên cứu ra loại động cơ mới này. Cô bé đó năm nay còn chưa đầy 17 tuổi,
Nhỏ tuổi như vậy mà đã có thể độc lập nghiên cứu ra một loại động cơ mới, trực tiếp giải quyết vấn đề nan giải của nhiều viện nghiên cứu cơ khí suốt 2-3 năm qua chưa xử lý được. Chỉ dựa vào điểm này thôi đã đủ để cấp trên mở lối đi tắt cho con bé rồi. Một nghiên cứu viên cơ khí mới 17 tuổi. Tuy hiện tại con bé chưa thể chế tạo ra máy móc phù hợp cho vũ khí chiến lược, nhưng ai dám khẳng định sang năm hoặc 2 năm nữa con bé sẽ không nghiên cứu ra được chứ. Một người có thể nghiên cứu, một nghiên cứu viên cơ khí tạo ra mẫu động cơ mới không là gì cả. Nhưng nếu nghiên cứu viên này không chỉ trẻ tuổi mà còn tài năng, bối cảnh khủng và quan hệ rộng thì sao? Anh nói xem người như vậy cấp trên có coi trọng không? Em là hiện tại cấp trên đã chốt xong nhân viên bảo vệ riêng cho cậu ấy rồi. Dù sao những kẻ phản đối kia bề ngoài thì im lặng, nhưng trong bóng tối ai mà biết được chứ. Thỏa thuận hợp tác được ký kết rất thuận lợi. Bạch Nặc rất sảng khoái lấy thêm vài bản thiết kế của các mẫu động cơ khác ra. Không chỉ vậy, Bạch Nặc còn ở lại xưởng cơ khí vài ngày, trực tiếp hướng dẫn người của bộ phận nghiên cứu lắp ráp các mẫu động cơ và đưa vào sử dụng, đồng thời thuận tay nâng tầm hiệu suất máy kéo hạng nặng mẫu 72 lên hẳn một tầm cao mới. Cuối cùng Bạch Nặc trở thành kỹ sư, cố vấn hướng dẫn đặc biệt. Khi nào có vấn đề, cậu ấy mới tới. Tính ra thì trên người cậu ấy đã gánh 3 công việc rồi. Chuyên viên đặc biệt đội hành động quân khu Tân Thị, kiểu người có biên chế quân đội luôn đấy. Chuyên gia phác họa tội phạm cục công an Phúc Tinh, kỹ sư cố vấn bộ phận nghiên cứu xưởng cơ khí số 1 Khai Nguyên, chuyên gia hướng dẫn. Thật đáng sợ. Một đám các chú các bác cứ luyên thuyên tụ tập lại với nhau, thật là đáng sợ. Sao thế? Không sao, chỉ là đầu óc cứ ong ong suốt 2 tháng qua. Chỉ cần không có việc gì bắt buộc phải đến, tôi chẳng muốn bước vào đó một bước nào nữa. Thế nào? Chuyện bên ngoài giải quyết xong chưa? Đã giải quyết xong hết rồi. Cục Công an thành phố hôm qua đã chốt án và niêm phong hồ sơ vụ Đỗ Văn Các. Nghe nói phía kinh đô đã quyết định có mật lệnh truyền xuống dưới này, nói là vụ án này không được điều tra tiếp nữa. Hơn nữa người chủ trương chốt án niêm phong chính là một trong 4 người đó. Đêm đó nói xong, cùng Bạch Nặc mỉm cười nhìn nhau. Với kết quả này, cả hai đều không thấy bất ngờ. Sau khi vụ án Đỗ Văn Các khép lại, phía Bạch Nặc công việc ở xưởng cơ khí cũng đã hoàn thành xong. 4 người họ cũng cuối cùng bước lên con đường trở về huyện Phúc Tinh. Thời gian trước, Bạch Nặc và mọi người đã cố ý dạo quanh thành phố Khai Nguyên. Bề ngoài là đi dạo vô tri, nhưng thực chất là bí mật check-in. Trong đó điều khiến cô ấy bất ngờ nhất là ở nhà máy cơ khí số 1 đã thu được một chiếc xe tải giải phóng. Ngoài ra, còn ở nhà máy dệt thành phố đã thu được 10 chiếc máy dệt vòng, có thể bán trước cho đại đội một chiếc, để đại đội kiếm trước một khoản nhỏ. Có tiền rồi thì có thể tiếp tục nhập máy móc. Từ chỗ tôi, cứ như vậy, không chỉ giúp được đại đội trưởng thực hiện nguyện vọng dẫn dắt đại đội thoát nghèo làm giàu, tôi cũng có thể kiếm thêm chút đỉnh, lại còn được cái tiếng thơm nữa, ha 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 ha. Mơ thấy cái gì vậy? Đang ngủ mà cũng cười thành tiếng cho được. Bạch Nặc lập tức thu hồi nụ cười ngây ngô, cạn lời nhìn An Giật. Hi em họ nhỏ, em chưa ngủ à? Mà phải công nhận là Nựu Nựu giỏi thật đấy. Thư hưởng hoàn toàn ghen trội của nhà họ Bạch. Lúc mới đến, đi con đường ổ gà ổ voi này, anh suýt chút nữa là bị sốc đến nôn luôn. Nhưng giờ đi lại đường này đã ổn định hơn nhiều rồi. Cái quy trình giảm sốc này đúng là quá đỉnh. Bớt nói nhảm đi, Nặc Nặc đương nhiên là giỏi rồi. Nếu không anh nghĩ thỏa thuận chia 3% lại dễ dàng được phê duyệt như vậy sao? Lần này, thậm chí là bộ giảm sốc máy kéo hạng nặng mới của nhà máy số 1 cũng được Nặc Nặc tiện tay sửa lại luôn rồi. Nếu không phải chúng ta chạy nhanh, thì vị trưởng phòng nghiên cứu phát triển đó đã ra trước cửa nhà khách trải chiếu nằm chờ rồi. Nói gì cũng đòi giữ Nặc Nặc lại cho bằng được. Đúng. Em gái nhà mình là giỏi nhất, đặc biệt là ở khoản thực hành thì đúng là đỉnh của chóp luôn. Lưu Á Nam bấy giờ mới hài lòng cười gật đầu. An Giật thấy hai cô gái lại một lần nữa tựa đầu vào nhau nhắm mắt nghỉ ngơi. Phương Mãnh thở phào nhẹ nhõm, tập trung lái xe, liếc mắt nhìn qua với vẻ mặt đầy khinh bỉ. Nhìn cái gì mà nhìn, đồ nhóc con thối tha, ngay cả đối tượng còn chưa có. Cậu chả hiểu gì về cuộc sống ngọt ngào của người có bồ như tôi đâu. Sau khi An Vận nói xong, hai cô gái đồng thời mở mắt, nhìn anh ta với vẻ mặt cạn lời. Đến cả Phương Mãnh cũng nhanh chóng quay đầu nhìn một cái. Biểu cảm đúng là vô cùng phức tạp. Làm khổ chị rồi chị Á Nam. Nhiều lúc em thực sự muốn chọn cho chị một anh người yêu có mắt nhìn tốt hơn. Tiếc là tên này lại là anh họ của em, nên em đành cắn rứt lương tâm giúp người nhà chứ không giúp lẽ phải. Sau này mong chị bao dung anh ấy nhiều hơn. Tuyệt đối đừng vì chán ghét quá mà trả hàng nhé. Không sao đâu. Vì anh ấy có một cô em họ như em, nên người yêu này chị không trả đâu. Tôi muốn nhảy xe quá. Thôi đừng làm thế. Vốn dĩ mắt nhìn đã không tốt rồi, đến lúc đó mà lại què quạt gãy chân, em sợ làm lỡ dở cuộc sống tốt đẹp của chị dâu Á Nam sau này. Cuối cùng thì Lưu Á Nam thực sự không nhìn nổi nữa,
Ghé tai An Vận nói nhỏ về chuyện hai người đang yêu nhau. Xe đã đến. Cục công an huyện Phụ Tân rồi, mà anh chàng này vẫn chưa hoàn hồn lại. Mấy người này coi như đi công tác để hỗ trợ kỹ thuật. Sau khi về, còn phải sang bên cục công an viết một bản báo cáo ngắn gọn. Rồi mới lưu hồ sơ, làm xong xuôi thì cũng đã sắp tối rồi. Vậy tôi về trước đây, không đến nhà ông ngoại cả. Ăn cơm à? Chắc thôi ạ. Ông ngoại cả của em đáng sợ thế sao? Đó là với cậu thôi. Được rồi, đừng trêu anh ấy nữa, sắp khóc đến nơi rồi. Được rồi. Không trêu anh nữa. Nhớ ngày mai đưa chị Á Nam đến Thất Thủy Đại Đội ăn cơm nhé. Không thành vấn đề, có cần mang theo gì không? Anh đi khách. Mà còn hỏi chủ nhà có cần mang đồ gì không à? Có gì đâu chứ, thiếu gì hai người bọn họ. Em lần nào cũng đi tay không. Đã thế còn vừa ăn vừa gói mang về nữa. Em nói cho anh biết, đây không phải là chiếm hời đâu, mà là ăn trực kiểu người nhà. Lưu Á Nam nhìn An Vận với vẻ gượng gạo và bất lực. Không sao đâu chị Á Nam. Đến nhà anh thì em cứ nghe lời biểu ca là được, không sai đâu. Lúc đi thì không cần phải mang theo gì hết. Hai đứa mình vào núi một chuyến, có thịt có rau là đủ rồi. Vậy chốt thế nhé. Á Nam, đi thôi. Anh đưa em về nhà, tôi anh đi trước đây nặc nặc. Đồng chí Phương, hẹn gặp lại vào ngày mai nhé. Bạch Nặc thấy An Vận và Lưu Á Nam rời đi, rồi cùng Phương Mãnh đi tới nhà ông Lư. Ồ, sao hai đứa lại đến vào giờ này? Ăn gì chưa? Dạ chưa, tụi con sang đây để ăn trực đây. Ông ngoại, chú Bình Nam, làm phiền mọi người rồi ạ. Lưu Bắc Thịnh và Bình Nam kinh ngạc nhìn cái thằng nhóc đột nhiên biết giữ lễ nghĩa. Có gì đó không đúng. Thật sự không đúng chút nào. Thằng danh này từ khi nào mà ở trước mặt người nhà lại quy củ, lễ phép và hiểu chuyện như thế này? Tiểu biểu thúc đâu rồi à? Không phải cháu đã sắp xếp một lão lương y sao? Bây giờ cứ cách 2 ngày, Húc Lăng lại phải đến Đại Đội Hoài Hoa để khám họng. Có phải đó rồi không? May mà trong nhà còn mì với thịt. Để bác đi làm mì cho hai đứa ăn. Tạ Vệ Đông đã bàn xong xuôi rồi. Cháu biết ngay là việc này giao cho anh ấy quyết định là không vấn đề gì. Đúng vậy, cũng nhờ có thanh niên trí thức họ Tạ đó. Cậu ấy đã liên tục chạy qua Đại Đội Hoài Hoa suốt hơn nửa tháng trời. Không chỉ vậy, còn phải cảm ơn đại đội trưởng đại đội Thất Thủy của các cháu. Nếu không nhờ bác ấy thuyết phục đại đội trưởng đại đội Hoài Hoa cùng giúp sức yểm trợ từ bên trong, thì chuyện này chưa chắc đã thành. Vị lão tiên sinh đó lúc đầu rất bài xích việc giao tiếp với người lạ. Ông cứ yên tâm đi, chuyện qua các cảm ơn cháu sẽ lo liệu chu đáo, chỉ cần đối phương tận tâm chữa họng cho. Tiểu biểu thúc, chuyện sau này cháu và Phương Mãnh sẽ thu xếp ổn thỏa. Lưu Bắc Thịnh mỉm cười, chuyện này thì ông không lo. Bạch Nặc và Phương Mãnh ở đây đều có phòng riêng của mình. Hai đứa lần lượt ra sau vườn tắm rửa. Lúc trở ra thì vừa hay 2 bát mì nước thịt sợi cay nồng thơm phức cũng vừa làm xong. Ăn xong bữa tối, Bạch Nặc thở phào một hơi. Kết quả, một câu nói của Du Quốc Thắng khiến hai kẻ định nằm phế ở nhà lại một lần nữa bật dậy. Về kinh đô. Sao tự nhiên lại phải về kinh đô vậy à? Ông, ngoại lần này về là định trở mặt với đám người phe đó sao? Sắp đánh nhau rồi à? Cháu sẽ về cùng với ông. Ông cứ nói đi, chúng ta sẽ xử lý đứa nào đầu tiên? Cái con bé này, tuổi thì nhỏ mà sao suốt ngày sát khí nặng nề thế. Ngoan ngoãn ở lại đây cho ông. Đợi ông về xử lý xong việc nhà, sau đó sẽ nhờ bác Du của cháu tìm cho một suất vào Đại học Công Nông Binh, rồi sau đó lo mà đi học cho tử tế. Hả? Đi học á? Cháu bỗng thấy ở dưới quê làm ruộng cũng tốt mà. Cháu còn có thể cùng chú họ lén lút đi làm ăn kinh doanh. Chẳng phải thú vị hơn đi học nhiều sao? Đột nhiên thấy ông ngoại về nhà cũng tốt đấy chứ. Không có người lớn kìm kẹp thì cháu ở vùng Đông Bắc này chẳng phải muốn quẩy thế nào thì quẩy sao? Con có thể tranh thủ lúc làm nhiệm vụ tạt qua để giải quyết nợ cũ. Chuyện đi học thì thôi dẹp đi ạ. Ông ngoại, lần này về kinh có phải lệnh giám sát ông bà ngoại từ phía trên đã được gỡ bỏ rồi không? Thật sao? Trước đó ông đã nói rồi, mấy chuyện vu khống đổ lên đầu chị cả và anh rể đó. Chứng cứ không đủ, lại thêm mấy nhà cùng bảo lãnh, phía lãnh đạo cũ cũng chưa từng gật đầu. Nên đám người đó dù có dùng hết mọi thủ đoạn, cuối cùng cũng chỉ khiến họ bị tạm thời quản thúc tại gia, không được ra ngoài, chứ không thể khiến hai ông bà bị điều đi cải tạo. Thực ra, chẳng qua là chúng ta thuận theo thế trận, vừa để tạm thời ẩn mình nhẫn nhịn, vừa để bảo vệ tốt những thứ trong tay ông ngoại cháu. Hôm kia, một dự án quan trọng nhất trong viện nghiên cứu bí mật quốc gia đã thành công. Ánh mắt của đám người đó đều bị thu hút về phía đó rồi. Bên ta nhân cơ hội này nộp hồ sơ minh oan hoàn chỉnh. Đã minh oan thành công cho ông ngoại.
và bà ngoại của các cháu, muộn nhất sáng mai. Họ sẽ được trực tiếp đưa đi bí mật đến biên giới để làm nghiên cứu. Sáng nay bác đã nhận được tin từ ông ngoại gửi tới, bác cũng phải qua đó. Là đến chỗ bác cả của cháu, Dư Quốc Thịnh. Vẫn chưa đưa ra câu trả lời chắc chắn. Dù sao thì việc đi nghiên cứu đồ chơi bí mật, nói nhiều quá sẽ khiến bọn trẻ gặp nguy hiểm không đáng có. Chỉ mỉm cười một cái, ông ngoại và ông đều là chuyên gia nghiên cứu đồ chơi cơ khí. Còn hướng nghiên cứu của bác cả lại chính là hệ thống tên lửa. Ba người này bỗng nhiên được hợp tác cùng nhau. Không khó thấy tầm quan trọng của lần nghiên cứu này. Là xe tăng, ông ngoại à. Dạo trước cháu vừa nghiên cứu ra một mẫu động cơ kiểu mới. Gần đây cháu vừa hay có chút ý tưởng chắc là nên đem loại động cơ này cải tiến thành mẫu phù hợp với ông. Sáng mai cháu gửi bản vẽ cho mọi người, tốt lắm. Vậy ông sẽ đợi bản vẽ của nữ, cháu cứ yên tâm mạnh dạn mà làm mọi chuyện. Đã có ông ngoại đây rồi. Ở đây này, Bạch Nặc đã dùng thời gian suốt một đêm để sửa xong hệ thống động cơ dành cho xe tăng hạng nặng. Sáng sớm hôm sau, cô cùng Phương Mãnh giữ cả ba người tiễn Dư Quốc Thịnh Bình Nam lên chuyến tàu hỏa đi về phía kinh đô. Việc làm ăn ở chợ đen bên này vẫn cần Dư Húc Lâm tổng hợp sắp xếp, hơn nữa anh ta còn đang trị liệu. Định đợi sau khi mọi chuyện được sắp xếp ổn thỏa mới cùng Bạch Nặc trở về. Sau khi bước ra khỏi ga tàu, Bạch Nặc và Dư Húc Lâm hẹn 2 ngày sau giao một lô hàng. Sau đó, cô liền cùng Phương Mãnh hướng về đại đội thất thủy. Bạch Nặc vừa đến đầu làng của đại đội thất thủy, từ đằng xa đã thấy chú đội trưởng cầm cái tàu thuốc lớn đứng bên đường, đang chửi bới vài người. Chú đội trưởng, tôi đã về rồi. Phía Phương Mãnh vẫn đang thong dong đi theo sau cô gái nhỏ ngay phía sau không xa. Kết quả ngẩng đầu lên liền thấy cô bé nhà mình một cước đá bay một gã thanh niên đang vừa nhấc một tảng đá lớn lên, đá bay ra ngoài luôn. Còn dám đến đại đội thất thủy đánh đại đội trưởng của bọn này à? Ông đây hôm nay cho mày đăng xuất. Chú không sao chứ? Không sao, mau lên, mau về gọi người đi. Phương Mãnh gật đầu một cái, rồi đưa tay lên miệng, liên tục huýt sáo những tiếng vang dội vọng về hướng trong thôn. Đây là đang tập hợp à? Trời ơi, thế này được không? Chân cậu nhanh, mau chạy một chuyến đi. Tôi lên giúp một tay, lũ danh con này. Đâu cần đến anh ra tay chứ. Còn chưa đợi Phương Mãnh kịp trả lời, từ trong đám đông, một thanh niên cao gầy văng thẳng xuống chân Phương Mãnh. Ái chà chà, đau chết ông rồi, con mụ thối tha này. Hôm nay ông đây nhất định phải xử lý mày. Trời đất ơi, ông đây bảo anh lên giúp, đừng để cô bé bị thương. Không phải bảo cái thằng này đi gây ra án mạng đâu. Anh gõ nhẹ cái đầu thằng danh đó thôi, đừng có đánh cho nó hẹo đấy. Mau lên, ở ngay đằng kia. Ngụy Trung Bình nhìn kỹ một cái liền trợn tròn mắt. Cô gái đi bên cạnh đó không phải là Từ Lai đệ, nhà lão Từ sao? Không đúng, con bé này từ lúc đoạn tuyệt nhà họ Từ đã tự đổi tên thành Từ Thắng Nam rồi. Ngụy Trung Bình còn chưa kịp nói gì, đã thấy một cơn gió lướt qua bên cạnh mình. Bố dai dai, ông tránh ra, đang đánh nhau, không có việc của ông. Ra phía sau mà trốn đi. Con cái cưng à, con nghe đi. Mẹ nó, dám đến đại đội thất thủy bắt nạt người à? Anh chị em ơi, xông lên xử lý tụi nó cho ông. Xử tụi nó, dám bắt nạt người của đại đội thất thủy hả? Bà đây sẽ cào cho mày nát mặt. Mau lên. Tôi túm được tóc nó rồi, đánh nó đi. Dám đá bà già này à? Chị em ơi, để hắn lại nhổ sạch tóc hắn đi. Sau này không biết mấy thanh niên ở đại đội khác với mấy cô gái trẻ còn dám đến đại đội này lấy vợ gả chồng không nữa. Đàn ông giòm là không xong rồi. Lát nữa phải dựng cái biển ở cổng làng của đại đội trưởng, trên đó ghi là đại đội thất thủy nói không với bạo lực gia đình. Bắt đầu từ chúng ta không phân biệt nam nữ. Ngụy Trung Bình thấy tình hình càng lúc càng hỗn loạn. Một mình ông ấy hoàn toàn không cản nổi đám nhóc trong đại đội, nên thôi cũng mặc kệ luôn, chỉ chờ chú Lưu thân yêu của bọn họ đến dọn dẹp bãi chiến trường. Chuyện này là sao đây? Còn chuyện gì nữa chứ? Một lũ khốn kiếp bắt nạt con gái đã gả đi của làng mình, muốn bảo vệ người của mình. Ông bí thư cũ vốn đang mang bộ mặt dầu dĩ, vừa nghe thấy câu này liền quay đầu hét vào đám thanh niên đang hỗn chiến. Đám nhóc con của đại đội thất thủy, đứa nào cũng phải nương tay một chút cho tao, đừng có đánh cho người ta đang xuất luôn đấy. Được rồi, đừng khóc nữa đồ vô dụng. Con với chú Ngụy và bác Lư nói cho rõ ràng xem rốt cuộc là có chuyện gì. Cha mẹ chú Ngụy, bác Lư, anh trai của Đồng Giai Cầm vì thọt một chân lại còn bị hủy dung nên mãi không tìm được vợ. Năm ngoái lúc con mới gả qua đó thì mọi chuyện vẫn bình thường. Dạo gần đây bỗng nhiên cứ hay sáp lại gần con. Mẹ hắn thấy thì vờ như mù. Con nói chuyện này với Đồng Giai Cầm, anh ta lại bảo là do con nghĩ nhiều quá. Anh trai anh ta vì cứu anh ta nên mới thọt chân. Chúng con nên chăm sóc anh ấy thật tốt.
Lúc đầu con cũng không nghĩ ngợi gì, cho đến đêm qua dậy con mới tình cờ nghe thấy. Nhà bọn họ định để con sinh một đứa con, cho anh trai của Đồng Giai Cầm trước, rồi sau đó mới sinh cho Đồng Giai Cầm. Cả nhà bọn họ đều định để con làm vợ Đồng Giai Cầm trên danh nghĩa, nhưng thực chất là vợ của hai anh em. Con bảo nhà con chỉ có mình con là con gái, cho dù có bị nhà ngoại phát hiện ra thì cũng chẳng ai dám đến tìm bọn họ gây rắc rối. Sau này đồ đạc của cha mẹ con cũng đều là của hai. Sau khi nghe xong lời của con gái nhà họ Diêu, mấy người đứng xung quanh tức đến mức tóc như muốn dựng đứng cả lên. Mẹ chị ấy càng ôm chặt lấy con gái mình, xót xa đến mức nước mắt chảy dài. Hồng Quả, đám người đó rốt cuộc là sao? Bác ơi, trước đây bác từng dạy cháu gặp chuyện phải bình tĩnh, xem rõ tình hình rồi mới đưa ra quyết định. Những điều này cháu đều nhớ rõ, nên đêm qua sau khi nghe thấy chuyện đó cháu đã lén quay về phòng cho đến lúc trời sáng. Cháu thừa lúc không ai chú ý liền chạy về nhà. Kết quả là trên đường lại bị họ bắt gặp. Cháu cũng không dám dừng lại, chỉ nghĩ là chạy về được đại đội mình là cháu sẽ an toàn. Họ có người là họ hàng nhà họ Đồng, có người là đám bạn xấu của Đồng lão đại, chắc chắn là đã nhận lợi ích từ nhà họ Đồng để bắt cháu về. Trong đó có hai người được Đồng lão đại hứa hẹn với họ, sau này căn nhà của cháu ở Thất Thủy đại đội sẽ thuộc về họ, còn muốn đuổi bố mẹ cháu đi nữa. Giọng của Diêu Hồng của vừa dứt, bầu không khí lập tức trở nên đông cứng. Suốt khoảng 2-3 phút đồng hồ, không một ai lên tiếng. Anh em nhà họ Ngụy, mấy anh em mình đến nhà lão Đồng một chuyến. Nhà chồng Hồng của ở đội sản xuất của công xã bên cạnh, cách Thất Thủy đại đội khá xa, nếu đi bộ thì chắc phải mất gần 1 ngày. Bí thư Lư và đại đội trưởng đã ngăn mọi người lại trước để tìm mấy bậc cao niên có uy tín trong làng, cùng bàn bạc đưa ra đối sách. Tiết Hoa, trên vai cháu đang vác cái gì thế? Ngụy Gia Cẩn. Hồi cháu còn nhỏ có một lần ở trên núi bị rắn cắn, chính chị Hồng của đã phát hiện, sau đó đi gọi chú Diêu. Lúc đó ông nội không có ở nhà, là chú Diêu và thím Diêu mang theo tiền cõng cháu đi bệnh viện tìm bác sĩ. Con rắn đó cũng là do chị Hồng của bắt mang đến bệnh viện, nếu không cháu đã mất mạng rồi. Ông nội nói bố dùng đồ chơi để bảo vệ mọi người. Cháu không thể vĩ đại được như thế, nhưng cháu có thể dùng đồ chơi săn để báo thù cho chị Hồng của. Kẻ nào dám bắt nạt chị cháu sẽ tiện hắn đi luôn. Chị dâu hai ơi, chị mau quản con bé này đi, thật là quá quát rồi. Sao lại có cả Lưu Thiết ở đây thế này? Hoa, sao cháu lại dám trộm súng săn của ông ngoại ra thế hả? Không đúng nha, thứ này chẳng phải đã tháo ra rồi giấu đi rồi sao? Chị ơi, em sai rồi. Em sai rồi, em thật sự biết lỗi rồi ạ. Cái đồ nhóc con này, tuổi thì còn nhỏ mà đã dám đòi xử lý người khác bằng một phát súng rồi. Để xem giờ em còn định tiện ai đi nữa nào. Ngay lúc này, một chiếc xe giải phóng treo biển vàng tiến vào Thất Thủy đại đội. Nặc nặc, cùng Tôn Ngọc Khê nhà họ Ngụy bước xuống. Tạ Vệ Đông và mấy người khác lập tức trợn tròn mắt, khó mà tin được, lại đầy vẻ kinh ngạc nhìn hai người họ nói: cái thứ to lớn này trông ngoài thật đấy chứ. Ôi trời đất ơi, cháu gái ơi, cái này ở đâu ra thế hả? Ôi chao, lại còn là biển vàng nữa. Này cháu nói thật cho ông nghe xem nào, chiếc xe này từ đâu mà có vậy? Đừng để nó gây ảnh hưởng xấu đến cháu hay người thân trong gia đình đấy nhé. Mấy chuyện phạm sai lầm là chúng ta không được làm đâu. Nói đúng lắm, dùng xe công vào việc tư là không nên. Mượn tài nguyên quốc gia để trục lợi cá nhân càng không được. Hai đứa trẻ này, hãy đi cùng chú Ngụy đem xe đi trả đi. Các cháu còn nhỏ không cần phải ra mặt, cứ để chú Ngụy đi xin lỗi cho. Mấy ông cứ yên tâm đi ạ, cháu không có dùng xe công vào việc tư đâu, càng không mượn tài nguyên quốc gia để trục lợi cá nhân. Chuyện này cháu đâu có dám làm. Xe này là được cấp cho người thân của cháu sử dụng. Anh ấy thường xuyên đi lại giữa kinh đô và tỉnh Liêu để vận chuyển vật tư. Vừa hay đang lúc nghỉ ngơi nên cháu mới mượn chiếc xe này qua đây. Dù sao đỗ ở đó cũng không làm gì, tối nay đợi chúng cháu quay về sẽ mang xe đi trả ngay. Sẽ không lỡ việc cũng không tính là phạm lỗi đâu ạ. Các ông cứ yên tâm đi ạ. Đúng là như vậy đó ông Ngụy, cụ Ngụy. Mọi người cứ yên tâm, chiếc xe này được mượn theo đúng quy trình, không tính là phạm lỗi. Vậy thì tốt rồi, các cháu đã giúp chúng ta giải quyết được việc lớn lúc đầu rồi. Những vấn đề tiếp theo cứ giao cho mấy người lớn các anh xử lý đi, để bọn họ cứu người ra ngay. Hai đứa dắt theo Tiểu Diêu và vợ nó đi thẳng lên công xã cho ta. Chuyện này muốn làm lớn thì phải náo lên công xã, không thể để chịu thiệt được. Chỉ trong chốc lát, mấy vị lão gia tử đã bàn bạc xong xuôi mọi chuyện hậu sự rồi. Đội nghĩa quân trẻ tuổi đang chờ xuất phát nghe vậy, tức thì tinh thần phấn chấn hẳn lên. Các cháu nhớ kỹ, đến nhà họ Đồng, các cháu có thể đập,
Có thể đánh nhưng không được tiễn ai đi, rõ chưa? Rõ. Chúng cháu rõ rồi, lên xe xuất phát, rõ. Lão nhị, con ra đầu. Làng xem anh họ con sao vẫn chưa về. Đuổi theo một con danh mà mất thời gian thế à? Cẩn thận kẻo con nhỏ đó chạy thoát về. Đại đội thất thủy rồi, lão nhị. Rốt cuộc anh đã cưới cái thứ gì về vậy? Cưới về chẳng phải để nó sinh con cho anh cả anh sao? Thôi, đó tốn tận 80 đồng tiền xính lễ, làm. Chút việc còn con này cũng không xong. Lại còn dám bỏ trốn với bà già này nữa. Sinh ra cũng là con cháu nhà họ Đồng chúng ta thôi. Có gì mà không cam lòng, tôi nói cho anh biết. Lát nữa bắt được người về rồi. Anh phải dạy cho con danh chết tiệt đó một bài học. Đồng lão nhị cúi gằm mặt, nghe mẹ nói những lời này, hắn chậm rãi ngẩng đầu nhìn anh cả, mím chặt môi không nói lời nào. Lại giả vờ câm với tôi à? Tôi thật đúng là uổng. Công sinh ra anh rồi, anh còn không bằng lòng hả? Anh đừng quên năm đó, nếu không phải vì cứu anh cả anh có bị thương nặng thế không? Đứa con trai cả giỏi giang của tôi vì anh mà thọt một chân, mặt cũng hỏng rồi. Nếu không với bản lĩnh của anh cả anh, sao lại thèm thứ anh cưới về chứ? Chỉ là một đứa vô dụng không có anh em trai. Chúng ta để mắt từ nó là giữ thể diện cho nó rồi. Bảo nó sinh con thì nó phải sinh, nó là vợ anh thì phải giúp anh trả nợ. Đây là cái nợ hai vợ chồng anh thiếu anh cả. Mẹ, con chỉ là sợ làm nỡ giờ anh cả. Mẹ của Hồng của cũng chỉ sinh được mỗi đứa con gái. Tôi nghe nói việc sinh con cũng có tính di truyền đấy. Ngộ nhỡ Hồng của cũng không sinh được con trai thì tính sao? Hay là tiếc quá rồi. Không được đâu. Đã qua thời gian dài như vậy rồi. Lão nhị, con sang bên thất thủy đại đội xem sao. Để xem rốt cuộc là tình hình thế nào rồi. Trong lòng tôi cứ thấy bất an thế nào ấy. Đúng là nên đi xem một chuyến. Đám người ở thất thủy đại đội không dễ đụng đâu. Tuyệt đối không được để họ biết được. Lão nhị, con sang nhà bố vợ xem đi. Nếu thật sự xảy ra chuyện thì cứ bảo là tự con quyết định, vì con thấy có lỗi với anh cả. Đã rõ chưa? Đống Giai Cầm nghe cha mình nói mà không thể tin nổi, nhưng lại thấy cũng hợp lý mà nhìn lão Đống. Thế nhưng ngay lúc này, bên ngoài bỗng truyền đến tiếng động lạ. Ngay sau đó là tiếng rất nhiều người kéo đến. Này, nhà ai lại có người thân đến mà còn mang theo cái thứ to đùng thế kia? Định khoe khoang với ai chứ? Không sợ gặp của báo à? Làm nhảm cái gì thế? Không sợ người ta nghe thấy à? Tao cảnh cáo mày, lau mà giữ cái mồm thối lại. Nếu vì chuyện này mà ảnh hưởng đến việc của con út, tao sẽ không tha cho mày đâu. Trời ơi, sao nhiều người kéo đến thế này? Họ đến tìm ai vậy nhỉ? Không đúng, kia chẳng phải người của thất thủy đại đội sao? Trong đó còn có bạn học tiểu học cũ của con trai tôi nữa. Kia, ái chà, đúng là người của thất thủy đại đội thật rồi. Như vỡ tổ ông ấy, sao mà kéo đến đông thế này? Mau nhìn kìa, họ đang đi về phía nhà họ Đống. Các người muốn làm gì hả? Cái lũ tiểu danh con này còn dám đến tìm bà già này gây sự hả? Mau biến đi cho bà ngay. Tự mình muốn đến báo đáp cho nhà họ Đống các người đây, vì những chuyện kinh tởm các người đã làm. Con danh con này, sao mày dám nói chuyện với bề trên như thế? Cha mẹ mày dạy mày như thế à? Đúng là vô giáo dục mà. Cha, cái mặt này cũng dày gớm nhỉ? Mày dám đánh tao sao? Đánh bà thì đã sao? Đánh bà một cái, thế vẫn còn là nhẹ đấy. Nhà họ Đông các người sống không ra con người. Đúng là một lũ cầm thú. Đó là chuyện riêng của nhà bà. Nhưng ở đại đội thất thủy chúng tôi, một cô gái tốt cả vào nhà bà. Kết quả là các người lại định không coi cô ấy là con người nữa hả? Thôi buổi nào rồi mà. Con dám để con dâu gả cho cả hai anh em một lúc. Ai cho các người cái gan đó hả? Bắt Diêu Hồng phải sinh con cho lão đại nhà các người nữa.
Mẹ kiếp cái nhà họ Đông này. Thật sự tưởng người của đại đội Thất Thủy chúng tôi dễ bắt nạt sao? Bà nói bậy, không thể nào. Nhà họ Đông hóa ra lại có ý đồ đó. Hèn gì lúc đầu đưa sính lễ cao như vậy. Tôi cứ tưởng nhà họ cuối cùng cũng biết thương thằng hai một lần. Ai mà ngờ được chứ. Chuyện này làm thất đức quá. Con gái nhà lành ai lại để họ trà đạp thế chứ. Chứ còn gì nữa. Cậy con gái nhà họ Diêu không có anh em nên bắt nạt mà. Ai mà dè. Người ta có cả đại đội chống lưng cho kìa. Tôi đã bảo mà. Sáng sớm ra đã thấy bà già họ Đông chạy khắp nơi. Trông có vẻ cuống cuồng lắm. Xong mấy đứa con cháu nhà Đông Tam Khánh cũng chạy thục mạng ra ngoài. Xem ra là con dâu thứ nhà họ Đông bỏ trốn rồi. Các người nói bậy gì đó, chúng tôi không có. Toàn là con danh này nói điêu thôi. Trời đất ơi, ông trời không có mắt mà. Mau tới xem này, con danh này. Nó dám bắt nạt người già đây này. Bà thôi cái giọng đó đi, tôi đã dám dẫn người đại đội tới đây thì không có chuyện bỏ qua cho các người đâu. Đừng có lôi danh dự ra nói với tôi. Cùng lắm đời này tôi ở vậy với cha mẹ. Cái danh dự rách nát đó ai thích thì cứ lấy đi. Lúc trước nhà họ Đông bỏ ra 80 đồng sính lễ để cưới tôi về là định để tôi sinh con cho cả lão đại nhà họ Đông. Từ ngày tôi gả vào đây, lão thái thái và lão gia tử nhà họ Đồng cứ luôn dùng đủ mọi cách để ghép tôi và con trai cả của họ lại một chỗ. Chỉ là từ nhỏ tôi đã giúp gia đình làm ruộng nên cũng có chút sức lực. Hơn nữa họ sợ tôi về Thất Thủy đại đội tố cáo nên vẫn luôn chưa thể thực hiện được. Chuyện này là do tối qua tôi vô tình nghe lén được nên sáng sớm đã chạy về đại đội mình. Nhà họ Đồng chột dạ, thấy tôi chạy mất liền vội vàng gọi mười mấy người đuổi theo. Mọi người không tin sao? Vậy thì nhìn cho kỹ đi, mợ à. Mợ ơi cứu cháu với, cháu sắp bị họ đánh hẹo rồi. Trụ tử. Mợ ơi cứu cháu với. Nói cái gì vậy? Không biết phải nói gì à? Biết, cháu biết rồi, là mợ đã bảo chúng cháu đi bắt Diêu Hồng Quả về đây, bảo là bắt về để sinh con cho lão Đồng. Con nói Diêu Hồng Quả đã dám chạy thì tối nay nhất định phải bắt cô ta chui vào chăn của lão Đồng. Không sinh được con thì không được ra khỏi phòng. Sáng sớm hôm nay khi trời còn chưa sáng, mợ đã đến nhà cháu đưa cho mẹ cháu 2 đồng, bảo cháu đi giúp bắt người. Con nói nếu người đó không ngoan, trên đường bắt về cứ việc xử lý theo ý mình, miễn là còn giữ được một hơi thở, mang về sinh con cho lão Đồng là được. Cháu thật sự biết lỗi rồi, cháu không dám nữa đâu, không dám nữa đâu. Không sai, đúng vậy, mẹ tôi sáng nay cũng nhận 2 đồng để tôi giúp nhà họ Đồng đi bắt người. Tôi cũng thế. Ngụy Gia lạnh lùng nhìn Đồng lão thái thái đang đứng hình hoàn toàn, vừa định mở miệng thì Bạch Nặc đứng sau khẽ giật tay áo anh ấy. Đừng phí lời với bọn họ nữa, mau ra tay đi, muộn chút nữa người của công an và cách hội sẽ đến nơi đấy. Đến lúc đó sẽ khó mà tác động rồi. Cách hội thực sự không vấn đề gì chứ, yên tâm đi. Bà đây không rảnh để nói nhảm, ra mức hiếp con gái của Thất Thủy đại đội chúng tôi. Thật sự tưởng không có ai chống lưng cho nó hả? Xử lý hết nhà họ Đồng cho bà. Tiếng vừa dứt, thanh niên của Thất Thủy đại đội ồ ạt xông lên. Ơ kìa, các người định làm gì đó? Dừng tay lại, ôi mẹ ơi trời đất ơi. Thế này thì sống sao nổi nữa đây? Có phải chúng ta đã quên mất An Tiểu Vũ và đồng chí Lưu rồi không? Không biết họ đã đến đại đội mình chưa nhỉ? Giờ đã chưa rồi, 2 người hẹn ăn cơm đó chắc 8 phần là đến rồi. Không sao đâu, nhà đâu phải không có người. Thím Thúy Nga và thím Hồng Anh thấy họ rồi, sẽ bảo họ về nhà. Trước, thím Thúy Nga có cầm chìa khóa nhà tôi, tiện thể để biểu ca giúp dọn dẹp nhà cửa luôn. Đã lâu rồi chưa về mà, chắc chắn có nhiều thứ cần phải thu dọn lắm. Có lý, động tĩnh bên này náo nhiệt quá. Sau khi nhận được tin báo, các đồng chí công an lững thững chạy tới, cùng với các đồng chí bên cách hội đều rơi vào trầm mặc. Lúc mới đi, lãnh đạo cũng không có nói là tình huống này, giờ biết bắt bên nào đây.